quay trở lại với chương trình chứng khoán cơ bản được thực hiện bởi công ty chứng khoán Paichi. Ngày hôm nay chúng tôi sẽ mang đến cho các bạn một chỉ số thường hay được sử dụng trong việc phân tích tài chính và định giá các doanh nghiệp, đó là chỉ số P/B, Price to Book Value. Vậy thì chỉ số P/B là gì và cách sử dụng như thế nào? Mời các bạn đón xem đến cuối video này. Trước tiên chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về định nghĩa của P/B. P/B tức là Price to Book Value Ratio, là một chỉ số đánh giá giá trị của thị trường so với giá trị ghi sổ của một doanh nghiệp. Trong đó, Price đại diện cho giá trị thị trường là giá giao dịch cổ phiếu của doanh nghiệp trên thị trường chứng khoán. Book Value đại diện cho giá trị ghi sổ của doanh nghiệp, được xác định là giá trị sổ sách của tài sản thuần trên bảng cân đối kế toán. Ngoài ra thì giá trị sổ sách của doanh nghiệp phản ánh hoạt động của công ty trong quá khứ. Bên cạnh đó thì giá trị thị trường phản ánh kỳ vọng về tình hình kinh doanh, ban lãnh đạo và tình hình tài chính của doanh nghiệp trong tương lai. Thứ hai là về cách sử dụng. P/B thường được khuyến khích sử dụng cho các doanh nghiệp có tài sản với giá trị sổ sách phản ánh đúng giá trị thực tế của tài sản đó. Ngoài ra thì P/B thường không được sử dụng đối với các doanh nghiệp có tài sản cố định vô hình lớn. Rất khó có thể xác định được chỉ số P/B bao nhiêu là tốt. Nó có thể tốt ở ngành này nhưng sẽ kém ở một ngành khác. Chỉ số P/B nếu đứng riêng lẻ thì không có nhiều giá trị. Muốn biết liệu cổ phiếu có đang bị định giá thấp hay không thì ta nên so sánh P/B với P/B của đối thủ cạnh tranh hoặc là so sánh với trung bình ngành. Chỉ số P/B thường không được khuyến khích để sử dụng cho nhóm doanh nghiệp bất động sản, bởi nhóm doanh nghiệp này là nhóm doanh nghiệp có giá trị tài sản thực tế thường không được phản ánh một cách chính xác trong giá trị sổ sách của doanh nghiệp. Chỉ số P/B không khuyến khích sử dụng với các nhóm doanh nghiệp dịch vụ, ví dụ như là công ty DigiWorld hoặc là công ty FPT Retail, bởi vì là những doanh nghiệp này họ có cái khối tài sản cố định vô hình lớn. Bởi vì trong cách tính chỉ số P/B thì chúng ta đã loại bỏ cái giá trị của tài sản cố định vô hình. Từ đó thì đối với những doanh nghiệp dịch vụ thì chúng ta sẽ không thể ước tính đúng về cái giá trị của doanh nghiệp cũng như là cái tiềm năng của doanh nghiệp. Chỉ số P/B như thế nào là tốt? Đối với chỉ số P/B cao, tức là nhà đầu tư sẵn sàng bỏ ra một số tiền cao hơn giá trị ghi sổ của doanh nghiệp để sở hữu cổ phiếu đó. Tuy nhiên, có thể là do giá trị sổ sách của doanh nghiệp thấp. Điều này là do doanh nghiệp có nợ lớn hoặc là do doanh nghiệp có tổng tài sản thấp. Đối với P/B thấp, nhà đầu tư chỉ có thể bỏ ra một mức giá thấp để mua cổ phiếu, tức là nhà đầu tư không có mấy khả quan về tình hình kinh doanh của doanh nghiệp. Vì vậy, giá trị kỳ vọng đối với doanh nghiệp không cao. Một số trường hợp thì doanh nghiệp đang trong quá trình hồi phục sau khi khủng hoảng, cho nên kết quả kinh doanh của doanh nghiệp đang ngày một tăng lên, khiến cho giá trị cổ phiếu trên sổ sách cũng tăng lên. Như vậy trong trường hợp này, cổ phiếu đang bị định giá thấp hơn so với giá trị thực. Đây chính là một cơ hội cho các nhà đầu tư mua vào để thu về lợi nhuận trong tương lai. Chỉ số P/B có ưu điểm đó là P/B có thể áp dụng đối với những doanh nghiệp có doanh thu và lợi nhuận không ổn định, bởi vì chỉ số P/B có đặc điểm đó là nó ổn định hơn so với chỉ số P/E, vì giá trị tài sản thì không biến động như thu nhập. Do đó thì P/B có thể sử dụng để định giá các công ty chưa thu được lợi nhuận, như là các công ty đang khởi nghiệp hoặc là các công ty sắp thanh lý. Tuy nhiên về nhược điểm thì P/B không thể so sánh được giữa các công ty đến từ các quốc gia khác nhau hoặc khác biệt về phương pháp kế toán, chẳng hạn như là US GAAP hoặc là IFRS, có thể dẫn đến giá trị tài sản khác nhau. Điều này thì làm cho sự so sánh trở nên khó khăn hơn. Thứ hai là P/B không có ý nghĩa đối với các công ty mà có tài sản cố định vô hình lớn. Cái tài sản cố định vô hình của họ thì được coi là vốn tri thức, lợi thế thương mại, được tạo ra từ nội bộ nhận thức về thương hiệu. Nó có giá trị lớn hơn rất nhiều so với tài sản được ghi trên bảng cân đối kế toán. Vậy thì P/B được tính như thế nào? P/B được tính bằng giá trị thị trường của mỗi cổ phiếu chia cho giá trị sổ sách của mỗi cổ phiếu. Trong đó giá trị sổ sách của mỗi cổ phiếu là giá trị sổ sách của doanh nghiệp chia cho số cổ phiếu lưu hành bình quân trong kỳ. Ngoài ra thì giá trị sổ sách của doanh nghiệp được xác định bằng tổng tài sản trừ cho nợ và trừ cho tài sản cố định vô hình. Để dễ hiểu hơn thì chúng ta cùng đi đến phần ví dụ. Một ví dụ rất cụ thể của Masan, một mã mà Paichi vừa phân tích ở kỳ trước. Chúng ta có bảng cân đối kế toán của Masan vào ngày 30 tháng 9 năm 2021, tức là cuối quý 3. Chúng ta có tổng tài sản, nợ phải trả và tài sản cố định vô hình. Từ đó thì ta có thể tính được giá trị sổ sách bằng cách lấy tổng tài sản trừ cho nợ phải trả và trừ cho giá trị tài sản vô hình. Ta thu được kết quả giá trị sổ sách là 17.814 tỷ Việt Nam đồng. Tiếp theo chúng ta cần xác định giá trị sổ sách trên mỗi cổ phiếu. Đối với Masan có số lượng cổ phiếu bình quân lưu hành trong kỳ tính tới cuối quý 3, tức là ngày 30 tháng 9 năm 2021 là hơn 1 tỷ cổ phiếu. Từ đó giá trị sổ sách trên mỗi cổ phiếu của Masan là 15.113 đồng. Và để tính được P/B thì chúng ta lấy giá giao dịch cổ phiếu của Masan
vào một ngày bất kỳ. Đấy, chúng tôi lấy ngày 22 tháng 11 năm 2021, tức là khi đó Masan đang có giá trị giao dịch là 149.900 đồng. Theo như công thức để xác định P trên B thì ta lấy giá trị giao dịch của mỗi cổ phiếu chia cho giá trị sổ sách của mỗi cổ phiếu. Ở đây giá trị giao dịch của Masan vào ngày 22 tháng 11 năm 2021 là 149.900 đồng. Chúng ta chia cho giá trị sổ sách trên mỗi cổ phiếu, thu được P trên B của Masan là 9,92. Chúng ta có thể tóm lược một số ý như sau. P trên B thường không được ưu tiên sử dụng đối với các mã thuộc ngành bất động sản. Thay vào đó thì chúng ta nên sử dụng chỉ số P trên E. Ngoài ra thì P trên B cũng không nên sử dụng đối với các doanh nghiệp có tài sản cố định vô hình lớn. P trên B cao hay P trên B thấp chưa hẳn đã phản ánh hoàn toàn được giá trị tích cực hoặc tiêu cực của doanh nghiệp, cho nên nhà đầu tư nên áp dụng P trên B với một số các chỉ số tài chính khác để có thể đánh giá được một cái nhìn trực quan nhất về tình hình của doanh nghiệp. Trên đây là toàn bộ các kiến thức về chỉ số P trên B mà Ba Chi đưa ra. Hy vọng những kiến thức này sẽ giúp ích cho các bạn trong công cuộc đầu tư chứng khoán. Và Ba Chi hy vọng các bạn sẽ đón xem những video sau để cập nhật thêm những thông tin về các chỉ số mới. Chúc các bạn đầu tư thành công.